chào mọi người, mình tên là Trần Thanh Hoa. Năm nay 26 tuổi và hiện tại đang là lễ tân tại Trung tâm Thể dục Thể thao California. Là một người phụ nữ, mình cũng muốn định hình cho bản thân một phong cách nữ tính và nhẹ nhàng. Tuy nhiên thì mình biết là trên khuôn mặt mình có một số khuyết điểm, ví dụ như là da khá nhạy cảm, khuôn mặt tròn cũng như là hai mắt không đều. Thông qua chương trình này thì mình mong muốn chuyên gia có thể giúp mình tìm được cái phong cách trang điểm cũng như là các sản phẩm phù hợp nhất với bản thân để mình có thể tự tin hơn. Sau khi làm sạch da thì em nên xịt một lớp xịt khoáng để giữ cho lớp trang điểm được lâu hơn và da ẩm hơn.
Sau trải nghiệm cùng với Charmy Beauty hôm nay, em cảm thấy rất là hài lòng. Cảm ơn chuyên gia đã cho em những cái tư vấn về trang điểm cũng như là làm đẹp, cũng như là chăm sóc da của em rất là hiệu quả. Cảm ơn chương trình rất là nhiều.